Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia tiếp tục đến mảnh đất mới của Ali như mọi khi, trời vẫn còn rất sớm. Nhưng mảnh đất ấy đã không còn yên tĩnh. Những người trong nhà vừa thức dậy chưa lâu, công việc còn chưa bắt đầu thật sự, vậy mà tiếng tranh cãi đã vang lên trong căn lều nhỏ. Đó không còn là chuyện lạ với gia đình Ali. Kể từ khi căn nhà mới được xây lên từng chút một, những cuộc cãi vã giữa Ali và Parisa cũng xuất hiện dày hơn. Và hôm nay, người đầu tiên lên tiếng lại là Parisa. Cô nhìn bà Hilda rồi nói: Hilda, đừng cãi nhau với tôi. Tôi cần nói chuyện với chồng mình. Sau đó, Parisa lại nhắc đến công việc bên ngoài. Hãy nói với người lái máy kéo để anh ấy đến đây. Không lâu sau, Ali bước ra. Anh nhìn phần vật liệu đang nằm ngổn ngang rồi nói: Họ đã tháo những thanh sắt ra rồi. Rồi Ali lộ rõ sự khó chịu. Anh nói: Hôm qua tôi đã rất bực mình. Bây giờ lưng tôi lại đau nữa. Tất cả dường như đang dồn lên cùng một người. Nhưng Ali không thể dừng lại. Anh lập tức quay sang việc trước mắt. Nối nước vào vòi đi. Parisa đáp: Chúng tôi còn phải rửa bát. Ali bắt đầu mất kiên nhẫn. Parisa, đừng làm phiền tôi nữa. Nối nước vào vòi đi. Với Ali, nước lúc này không chỉ để rửa bát. Nước còn cần cho công trình. Anh nhìn ra khu vực đang xây rồi nói tiếp: Họ đã xây chỗ này mà không gặp vấn đề gì. Với sự giúp đỡ của người chủ thợ, chúng ta phải đổ đất vào những cái hố này. Rồi Ali lại quay sang Parisa. Parisa, đừng làm phiền tôi. Nối nước đi. Anh nói thêm, giọng càng nặng. Cô không hiểu sao? Nếu hiểu thì cô đã nối nước từ lâu rồi. Ali đưa tay nhìn làn da bị nắng đốt rồi nói: Tôi bị cháy nắng rồi. Tôi cần một cây lăn sơn. Rồi anh chỉ về phía xa. Nhà hàng xóm ở đằng kia. Một lúc sau, bà Hilda bước ra ngoài. Bà nhìn khu vực đang thi công rồi hỏi: Đầu tiên, cháu phải xếp gạch xung quanh chỗ này phải không? Ali đáp: Vâng. Bà Hilda lại hỏi: Phải làm thế nào vậy? Ali giải thích: Theo bản vẽ của ngôi nhà, bức tường phải được xây bằng gạch lên đến độ cao này. Trong lúc Ali đang chỉ từng vị trí trên công trình, người ta có thể thấy căn nhà này vẫn còn rất xa mới hoàn thành. Sau khi xem xong, bà Hilda quay vào lều. Bên trong, Parisa vẫn ở đó. Bà Hilda nói: Parisa, bà cũng đang bận làm việc. Bà đã gọi cháu từ lâu rồi. Lại đây ăn đi. Parisa đáp: Cháu đang bận. Bà Hilda nói tiếp: Rót cho bà một chút trà đi. Cái ly bẩn rồi. Đi rửa ly đi. Vòi nước đã được nối rồi. Parisa chỉ nói: Rót trà vào cái ly này đi. Đúng lúc đó, Ali bước vào. Anh hỏi: Có vấn đề gì vậy? Parisa lập tức đáp: Im đi. Bà Hilda cố làm dịu: Không sao đâu. Nhưng Ali đã nghe thấy. Anh nhìn Parisa rồi hỏi: Sao cô làm ồn thế? Cô có vấn đề gì với bà vậy? Parisa phản ứng ngay: Đừng chạm vào tôi. Ali nói: Dọn dẹp đồ đạc đi. Parisa vẫn lặp lại: Đừng chạm vào tôi. Ali không còn kiên nhẫn: Về nhà bố cô mà ở đi. Parisa nhìn anh, lạnh lùng nói: Tôi ghét anh. Không khí trong lều lập tức đổi khác. Ali đáp: Chúng ta nên chia tay. Parisa lập tức lớn tiếng: Cút đi. Ra ngoài. Mau ra ngoài. Ali nói: Cô có 1 tiếng để rời khỏi đây và trở về nhà bố cô. Parisa đáp: Đó là lỗi của anh. Bà Hilda vẫn cố kéo Parisa về bữa ăn. Cháu phải ăn đi. Ăn nhanh lên. Nhưng Parisa lại nói: Tôi sẽ tự nấu ăn. Anh ấy không cho tôi ăn. Bà Hilda nhìn khu vực bếp rồi nói: Cháu đang làm bẩn hết chỗ này rồi. Parisa đáp: Chính bà mới làm mọi thứ bẩn hết cả. Rồi cô giải thích: Tôi muốn rửa bát mà Ali lại tắt nước. Bên ngoài, Ali gọi vào: Parisa, tắt nước đi. Parisa nói: Tôi đâu có bật nước. Tôi cũng không tắt đâu. Ali đáp: Đừng làm tôi khó chịu nữa. Em dùng hết nước rồi. Parisa chỉ nói: Chuyện đó không liên quan gì đến tôi. Một vấn đề rất nhỏ. Nhưng chỉ những chuyện nhỏ ấy cũng đủ khiến cả căn lều trở thành nơi không ai muốn ở lại quá lâu.
Một lúc sau, Ali quay vào lều. Anh ngồi xuống rồi nói, tôi mệt rồi. Mẹ Ali nhìn con trai. Con đang bực mình à? Ali đáp, hôm qua công việc quá nặng nhọc. Parisa lúc này lại nói, hôm nay chúng ta nên ra ngoài chơi một chút. Ali lập tức từ chối, không, tôi không đi đâu cả. Parisa nói, ngày nào ở đây chúng ta cũng cãi nhau. Ali đáp, về nhà bố em đi. Mẹ Ali chen vào, đừng cãi nhau nữa. Nhưng Parisa vẫn tiếp tục, ngày nào chúng ta cũng bực bội và cãi nhau ở đây. Anh lúc nào cũng tức giận. Ali chỉ lặp lại, về nhà bố em đi. Rồi anh đổi sang việc khác, đưa cho anh lọ kem dưỡng da. Nhưng Parisa lại kéo câu chuyện sang đứa bé trong bụng. Chúng ta phải đi mua quần áo cho em bé. Ali nói, em bé còn chưa chào đời mà. Parisa đáp, mẹ em phải mua đồ cho đứa bé. Đó là phong tục. Ali phải bỏ tiền ra. Ali lập tức khó chịu. Mẹ em không nên can thiệp vào cuộc sống của chúng ta. Anh chịu đủ rồi. Vẫn còn 4 tháng nữa đứa bé mới chào đời. Parisa nói, mẹ em tôn trọng phong tục. Ali đáp, mẹ kế của cô không có quyền quyết định chuyện mua sắm. Parisa vẫn giữ ý, không cần phải đợi đến khi đứa bé chào đời. Ali nói, tôi muốn tự mua quần áo cho con mình, để khỏi phải chờ đợi gia đình các người. Parisa nhấn mạnh, tất cả chúng ta đều phải tôn trọng phong tục. Lúc này, mẹ Ali cũng nói, đúng vậy, theo phong tục, gia đình nhà gái phải chuẩn bị đồ cho đứa con đầu lòng. Nhưng Ali vẫn không đồng ý. Đó không phải việc của chúng ta. Bà Yuda cũng lên tiếng, đứa bé là con của Ali. Anh ấy nên tự mua quần áo cho con mình. Ali nhìn Parisa rồi nói một câu đầy cay đắng, tôi chưa bao giờ nhận được lợi ích gì từ gia đình các người. Cứ về nhà bố cô đi. Parisa lập tức quay lại vấn đề cũ. Trả vàng cho tôi. Ali đáp, tôi tự mua nó đấy. Parisa bất ngờ nói, chân anh có mùi kinh khủng quá. Ali chỉ nói, im đi. Bà Yuda thấy Ali nhăn mặt liền hỏi, cháu đau à? Ali đáp, vâng, tôi cần cái xe đẩy. Rồi anh hỏi, bà ơi, xe đẩy đâu rồi? Bà Yuda nói, bà để nó ở phía sau căn phòng. Sau đó, Ali lại bước ra ngoài làm việc. Anh nhìn khu vực đang cần trộn vữa rồi nói, tôi cần một cái máy trộn bê tông. Chúng ta cần một cái máy trộn. Trời nóng quá. Cơn đau lưng vẫn còn. Nhưng công việc thì không chờ Ali khỏe lại. Một lúc sau, Parisa bước ra hỏi, anh đang làm gì vậy? Ali đáp, tôi phải sửa căn phòng này. Parisa nói, căn nhà lớn vẫn cần phải tiếp tục xây. Ali nói, chúng ta cần một căn phòng ở đây. Bây giờ tránh xa tôi ra. Rồi anh nhắc, vào trong nhà đi. Trời nóng quá. Ali quay sang bà Yuda, cháu phải vào thành phố. Lấy vòi nước đi. Cháu sẽ đi mua một ít nước. Rồi anh gọi, bà ơi. Bà Yuda đáp, Ali nói, trước khi chúng ta vào thành phố, bà phải mua quần áo mới. Bà Yuda lập tức từ chối, bà không cần đi đâu. Ali nói, không, bà phải đi. Bà cần mua một chiếc áo dài tay. Bà Yuda vẫn nói, bà không cần quần áo đâu. Cháu tự đi đi. Ali nhìn đôi tay bà bị nắng làm sạm lại. Tay bà bị đen sạm vì nắng rồi. Bà phải mặc áo dài tay. Bà Yuda chỉ nhẹ nhàng, tự chăm sóc bản thân nhé. Ali vẫn để ý đến bà Yuda, vẫn nhìn thấy đôi tay bà bị nắng làm tổn thương. Nhưng ngay cả sự quan tâm đó cũng không thể kéo dài, vì công việc lại thúc anh phải đi.
Ali và bà Hilda tạm dừng việc. Parisa lập tức nói, tôi sẽ đi cùng anh. Ali đáp, cô không đi đâu cả. Parisa không chịu, không, tôi sẽ đi cùng anh. Ali nói, đi chuẩn bị bữa trưa đi. Vào trong nhà đi. Đừng làm bà khó chịu. Parisa vẫn khăng khăng, không, anh đi đâu thì tôi cũng phải đi cùng. Nhưng cuối cùng, Ali vẫn một mình lên thành phố. Trên đường đi, anh nói, đường đang bị kẹt xe. Một công việc tưởng đơn giản như mua một tấm kính cũng mất thêm thời gian. Không lâu sau, Ali đến một cửa hàng kính. Anh bước vào, chào anh. Chủ cửa hàng đáp, chào anh. Ali nói, tôi cần một tấm kính. Bây giờ cắt một tấm kính theo kích thước tôi đã nói nhé. Một lúc sau, Ali quay về mảnh đất. Vừa về đến nơi, anh đã gọi, bà ơi, bà có thể giúp cháu không? Mang cái tua vít đến đây. Ali bắt đầu lắp tấm kính cho phòng tắm. Đó là một chi tiết nhỏ trong căn nhà. Nhưng với gia đình đang sống tạm bợ ở đây, phòng tắm dùng được cũng là một bước tiến quan trọng. Trong lều, mẹ Ali nói, đun sôi nước đi. Bên ngoài, bà Hilda lại bước ra. Ali, nếu cháu cần giúp thì bà có thể giúp cháu. Ali đáp, tìm cho cháu một cái tua vít. Bà Hilda đi tìm rồi nói, bà không thấy tua vít của cháu đâu cả. Quay vào trong lều, bà Hilda lại nói, tôi sẽ mang thức ăn cho Askan và mọi người ăn. Một lúc sau, xe chở cát đến. Parisa bước ra nói với tài xế, mau đổ hết cát xuống đi. Xe tải dỡ cát xuống. Đống cát mới lại nằm giữa mảnh đất, như nhắc Ali rằng công việc vẫn chưa giảm đi chút nào. Sau đó, Parisa quay vào lều. Cô nói, Ali và bà đang đi thăm một người họ hàng xa. Họ đã đi rồi. Bà ấy đang không khỏe và hiện phải nằm viện. Một câu chuyện khác lại chen vào giữa công trình. Gia đình còn có người thân đang nằm viện. Một lúc sau, Ali quay về. Gương mặt anh nặng nề hơn trước. Anh nói, tình trạng của bà ấy rất nghiêm trọng. Mẹ Ali bước ra. Chào con. Ali nói, một người họ hàng của bà bị chấn thương ở đầu. Mẹ Ali hỏi, có nghiêm trọng không? Ali đáp, bà ấy bị xuất huyết não. Tôi rất lo cho bà. Bà ấy đã khóc rất nhiều. Rồi Ali khẽ nói, cầu mong Chúa chữa lành cho tất cả những người đang đau ốm. Trong khoảnh khắc ấy, những cuộc cãi vã dường như lùi lại một chút. Và ở giữa, Ali vẫn phải tự nhắc mình rằng dù mệt đến đâu, anh vẫn phải cố gắng tiếp tục công việc. Ali không có thời gian để dừng lại lâu. Ngay sau đó, anh lại nói, tôi phải đi sửa lại phần vữa. Nếu không, nó có thể bị vỡ. Rồi Ali bước ra ngoài. Anh gọi Parisa.
lấy xe đẩy đi. Mẹ Ali hỏi. Con đã cho gà ăn chưa? Ali nói. Parisa, lấy thức ăn cho gà đi. Mọi thứ vẫn dồn vào cùng một ngày. Và đúng lúc ấy, bên ngoài lại vang lên một tiếng gọi. Người vừa đến chính là mẹ kế của Parisa, Sefide. Chỉ cần bà xuất hiện, Ali đã biết một cuộc tranh cãi mới có thể bắt đầu. Sefide gọi, con gái tôi, Parisa. Con đã ở đâu vậy? Parisa lập tức nói, mau vào nhà đi. Nhưng Sefide không đến để ngồi chơi. Bà nói, về nhà đi. Parisa đáp, đừng đến đây nữa. Sefide hỏi ngay, con đã lấy lại được vàng chưa? Parisa đáp, chưa, mẹ đi đi. Sefide tiếp tục, sao con không mang vàng về? Parisa nói, anh ấy không chịu trả cho con. Sefide lập tức, về nhà với mẹ đi. Parisa phản ứng, buông tay con ra. Đúng lúc đó, Ali bước vào. Anh hỏi, có chuyện gì vậy? Sao bà lại đến đây? Sefide đáp, tôi đến tìm con gái mình. Ali nói, Parisa đã kết hôn rồi. Mẹ Ali thấy tình hình căng liền nói, đừng cãi nhau nữa. Nhưng Ali vẫn hỏi Parisa, sao mẹ cô lại đến đây? Parisa đáp, tôi không biết. Ali quay sang Sefide, đừng gây thêm rắc rối cho chúng ta. Đừng làm chúng tôi khó chịu nữa. Hãy rời khỏi đây càng sớm càng tốt. Rồi anh nói với Parisa, đi cùng mẹ cô đi. Nhưng Parisa lập tức, con không đi đâu với mẹ cả. Ali nói, được rồi, đi đi. Sefide lại kéo con gái, đi với mẹ thôi. Rồi bà quay sang Ali, hãy trả vàng cho cô ấy. Parisa vẫn nói, con sẽ không đi đâu cả. Sefide kiên quyết, không, con hãy rời khỏi đây. Ali nói, đừng làm phiền cô ấy nữa. Hãy nói chuyện với Mohammed Riza trước khi đến đây. Sefide phản ứng, đừng chạm vào tôi. Parisa cũng nói, mẹ đi đi. Buông tay con ra. Ali nói rõ, Parisa sẽ không đi đâu cả. Vào nhà đi. Parisa quay sang mẹ về nhà đi. Ali gọi mẹ mình, mẹ ơi, hãy nói chuyện với Sefide. Nhưng Sefide vẫn chỉ tập trung vào một chuyện, trả vàng lại cho Parisa. Mẹ Ali lúc này cũng đã mệt. Bà nói, Sefide, đừng làm phiền gia đình các con vì chuyện này nữa. Hôm nay tôi không được khỏe. Sefide đáp, tôi đến để tìm Parisa. Parisa nên ly hôn. Parisa lập tức nói, mẹ, con không muốn ly hôn. Ali nhìn Sefide rồi nói, bà chỉ muốn phá hoại cuộc sống của chúng tôi thôi. Cút khỏi đây. Sefide nói, đừng chạm vào con gái tôi. Ali đáp, đừng can thiệp vào cuộc sống của chúng tôi. Parisa không được đi đâu nếu không có sự đồng ý của tôi. Sefide gọi, con gái. Ali nói, buông Parisa ra. Sefide vẫn gọi, con gái, ra ngoài đi. Ali đáp, hãy về chăm sóc Mohammed Riza. Sefide tiếp tục, anh phải trả của hồi môn và vàng cho con gái tôi. Ali nói, được rồi, cứ đi đi. Đừng dùng những hành động này để đe dọa tôi. Rồi anh nói trong bực bội, ngày nào bà ấy cũng đến làm phiền tôi. Mohammed Riza là người cần được chăm sóc. Sefide đã bỏ mặc đứa bé. Đó là lời của Ali trong lúc tức giận. Anh cho rằng Sefide đang bỏ mặc trách nhiệm ở nhà để liên tục can thiệp vào cuộc sống của Parisa. Cuối cùng, khi không thể đưa Parisa rời đi, Sefide tức giận rời khỏi mảnh đất. Nhưng giống như mọi lần, người rời đi thì đã đi, còn sự căng thẳng thì vẫn ở lại. Sau đó, Ali tranh thủ ra ngoài làm nốt những việc còn dang dở. Anh nói, tôi phải đi thăm bà ấy. Rồi quay lại công việc, rửa xe đẩy đi. Anh nhìn Parisa, gọi cho bố cô và bảo bà ấy đừng làm phiền chúng ta nữa. Parisa nói, trà đã pha xong rồi. Ali đáp, mang cho tôi một ít trà. Chuẩn bị tất cho tôi nữa. Quay vào trong lều, mẹ Ali gọi, Ali, lại đây uống trà nào. Rồi bà hỏi, con cũng phải đến bệnh viện nữa à? Ali đáp, vâng, con phải đến đó để an ủi bà Hilda. Mẹ Ali hỏi, tình hình bệnh nhân thế nào rồi? Ali nói,
Bệnh nhân đang ở trong phòng phẫu thuật. Rồi anh hỏi, mẹ có vào trong không? Mẹ Ali đáp, có. Ali nói tiếp, bệnh nhân có 3 đứa con còn nhỏ. Câu nói ấy khiến nỗi lo càng nặng hơn. Ali quay sang Parisa, cô ở lại đây nhé. Chúng ta sẽ cố gắng quay lại sớm. Parisa nói, tôi cũng không được khỏe. Ali lập tức nhắc, cô không được phép đến nhà bố. Rồi anh nhìn ra đống vật liệu bên ngoài. Thép cây rất đắt tiền. Có thể chúng sẽ bị lấy trộm. Hãy trông chừng các dụng cụ cẩn thận. Đó là cách ngày hôm nay kết thúc. Mẹ Ali chuẩn bị đi. Bà nói, tạm biệt, giữ gìn sức khỏe nhé. Và giữa những việc nhỏ ấy, cuộc hôn nhân của Ali và Parisa cũng vẫn chưa tìm được một hướng đi rõ ràng. Nhưng điều đáng lo nhất không phải là căn nhà có hoàn thành hay không, mà là khi căn nhà ấy hoàn thành, Ali và Parisa liệu còn đủ bình tĩnh để sống cùng nhau trong đó hay không? Và ngày mai, khi mặt trời lại lên trên mảnh đất này, có lẽ Ali vẫn phải thức dậy sớm. Những tiếng cãi nhau có lẽ sẽ tiếp tục vang lên trước cả tiếng máy móc của công trình.